nghệ sĩ bây giờ bị đánh đồng hết, thật giả bằng nhau. Showbiz tạp nham quá rồi, nghệ sĩ Trung Dân nói. Cách đây ít ngày, nghệ sĩ ưu tú Hữu Châu bức xúc chia sẻ trên Facebook dòng trạng thái bày tỏ quan điểm về một bộ phận nghệ sĩ tự cho mình là nghệ sĩ đẳng cấp. Ăn nhà hàng, ngồi chỗ sang, tỏ vẻ ta đây hiểu rộng nhìn xa, bình phẩm tác phẩm rồi nghĩ mình có khán giả sang giàu, có học mà chê người khác thấp kém. Suy nghĩ hạ cấp, nhận thức thấp kém xung quanh chủ đề có một bộ phận không nhỏ các nghệ sĩ trong showbiz mang tư duy này, nghệ sĩ Trung Dân bày tỏ quan điểm. Tôi cho rằng, hành động đó của họ, về mặt nhận thức là thể hiện sự thấp kém rồi. Không phải bước vô nhà hàng sang trọng, mặc những bộ đồ mấy ngàn đô, có những khán giả ăn mặc giống như họ thì họ là nghệ sĩ đẳng cấp. Người nghệ sĩ được nhìn nhận có đẳng cấp hay không là ở cái đầu, ở suy nghĩ, trí tuệ. Trong cuộc đời, anh có để lại vai diễn nào ấn tượng hay không? Khi chứng kiến những chuyện bất công trong xã hội, anh thể hiện hành động và suy nghĩ gì qua công việc mà xã hội giao phó cho anh, để phản ánh vấn đề đó? Cụ thể hơn, anh là nghệ sĩ đứng về phe nào, có đại diện cho đại đa số dân chúng hay không? Trung Dân và đồng nghiệp, khán giả cũng có hai dạng. Một dạng khán giả sang trọng, có tri thức và một dạng khán giả bình dân. Nhưng nói chung họ đều là những người bỏ đồng tiền ra để hưởng thụ sức lao động của chúng ta, những người nghệ sĩ. Khán giả nói chung chính là những người nuôi nghệ sĩ nên đừng bao giờ đánh giá về mặt số học theo kiểu khán giả của tôi ăn mặc đẹp, đi nhà hàng là khán giả thượng lưu và tôi thượng lưu, còn khán giả không đạt tiêu chuẩn đó là khán giả hạ lưu. Có những người ăn mặc hết sức bình dân, dù không vào nhà hàng sang trọng hay mặc đồ hiệu nhưng họ là bác học, tiến sĩ. Ông bà mình có câu đừng dòm mặt mà bắt hình dong, tốt gỗ hơn tốt nước sơn là thế. Ngay cả câu ngạn ngữ đó mà người nghệ sĩ cũng không nhớ để cư xử trong cuộc sống thì chúng ta bình luận về những con người đó làm chi cho mất thời gian. Bởi vì, ngay từ suy nghĩ của họ đã là hạ cấp rồi. Buồn nhất là kiểu suy nghĩ đó trong showbiz bây giờ quá nhiều. Trung Dân cho rằng, chưa bao giờ showbiz hỗn tạp như bây giờ, showbiz chưa bao giờ hỗn tạp như bây giờ, showbiz chưa bao giờ hỗn tạp như bây giờ. Một ai đó xuất hiện trên YouTube hay TV nói chuyện sốc, thậm chí vô văn hóa, mọi người chú ý là vài bữa sau, tôi đã thấy họ ló mặt vào showbiz. Rồi bắt đầu chảnh chọe, tự vỗ ngực mình là showbiz rồi làm gì thì làm. Showbiz bây giờ có những dạng nghệ sĩ đó nên mới sinh ra cái kiểu suy nghĩ hạ cấp như bạn vừa đặt vấn đề. Với những người mày mò, hy sinh thời gian công sức và tình yêu nghệ, thì đôi khi lại không có cơ hội để làm nghề. Cuộc sống này vẽ vàng đến thế, nhiều khi tôi nghĩ, nếu họ đã hút một đám bùi nhùi ở ngoài vô showbiz thì họ đào tạo diễn viên chuyên nghiệp làm gì cho phí, sao không dẹp luôn trường sân khấu điện ảnh, dẹp luôn những trường đào tạo diễn viên đi, họ bỏ công bỏ sức, bỏ tiền của vào đào tạo làm gì rồi sử dụng không tới 50%, tôi nhìn thấy những đứa học trò mà tôi từng dạy ở trường sân khấu giờ thất nghiệp mà tôi tội nghiệp chúng nó. Càng tội nghiệp chúng nó, tôi càng bức xúc những chuyện trướng tai gai mắt. Nghệ sĩ bị đánh đồng, thật giả như nhau và quá tạp nham, chính điều đó làm những người nghệ sĩ chân chính như Trung Dân cảm thấy đau lòng và bất lực. Nghệ sĩ bây giờ bị đánh đồng hết, thật giả bằng nhau. Showbiz tạp nham quá rồi, giống như điện ảnh thời trước. Có những người chuyên đóng quần chúng, đóng riết rồi lên đóng chính vì các xe quá rẻ. Thế là họ chảnh chọe. Họ tưởng mình nổi tiếng, xem thường bắt bẻ nhiều người. Tôi từng diễn chung với một người từ quần chúng trèo lên đóng chính. Tư cách làm việc thì chẳng ra gì, kiến thức không có, diễn trường đoạn khó thì làm không được. Tôi vẫn diễn bình thường nhưng trong thâm tâm, tôi coi thường mấy người đó. Tôi phải nói rằng, showbiz bây giờ quá nhiều điếm. Điếm từ những người sản xuất, từ những người chỉ đạo điếm dài cho tới những người diễn viên.
Tôi nhìn mà bất lực, đau lòng. Theo tri thức trẻ,